Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ unbox một số phụ kiện mình đã mua trên Shopee cho mọi người cùng xem nhé. Sẽ unbox một số phụ kiện mà mình đã mua trong đợt mình đã săn sale đợt trước. Phụ kiện này thì ở shop Trung Quốc cho nên là phải chờ khá là lâu, hơn một tuần thì hàng mới về. Nào chúng ta cùng bắt đầu unbox thôi. Link shop mình sẽ để ở bên dưới phần mô tả. Các bạn thích sản phẩm nào thì có thể kích vào để mua nhé. Sản phẩm đầu tiên là một dây buộc tóc đuôi ngựa, chắc vải là lụa satin. Mình nhìn trên hình thì mình thấy chắc vải lụa có vẻ bóng mượt hơn, nhưng mà so với thực tế thì mình thấy với giá tiền này thì đây cũng là một sản phẩm mình thấy nó khá là ưng ý. Chất vải rất là mềm mịn, dây co giãn rất là đàn hồi. Sản phẩm thứ hai là một chiếc kẹp càng cua. Mình đã có khá là nhiều kẹp càng cua nhưng mà mình thấy đây là một thiết kế rất là mới. Kẹp càng cua là chất liệu là bằng nhựa nhưng mà xung quanh là có viền quấn kèm lông. Chất liệu rất là mềm mượt. Mình nghĩ đối với thiết kế mới lạ này sẽ là một cách để các bạn có thể dùng các phụ kiện để làm mới bản thân mình hơn, khiến cho mình càng trở nên nhẹ nhàng và nữ tính hơn. Sản phẩm thứ ba mà mình mua là một chiếc kẹp tóc hình kim loại. Đây là mình đã chọn hình mặt trăng. Chiếc kẹp này thì các bạn có thể dùng để kẹp búi nhẹ tóc ở phía sau, hoặc các bạn có thể kẹp cặp mái. Cũng có thể dùng để trang trí một phần bên cổ áo của mình cũng rất là xinh. Sản phẩm tiếp theo mà mình mua là một chiếc dây buộc tóc hình nơ và có đính kèm ngọc trai. Như các bạn đã thấy thì trên hình đây là một chất liệu màu vải lụa và có hoa văn nhẹ. Mình thấy đây là một chiếc buộc tóc rất là lạ, vì họa tiết của nó cũng rất độc đáo và khi buộc lên sẽ tạo cho bạn cảm giác rất là nhẹ nhàng, nữ tính. Mình thấy đây là một chiếc dây buộc tóc rất là xinh, các bạn nên mua về. Sản phẩm tiếp theo trong đợt mua lần này của mình là một chiếc kẹp càng cua có đính ngọc trai. Như các bạn cũng biết thì kẹp càng cua đang là một phụ kiện thời trang rất là hot đối với các bạn nữ. Mà mình thấy là kẹp càng cua đính ngọc trai như thế này khi các bạn kẹp nhẹ phần tóc phía sau sẽ rất là nhẹ nhàng, nữ tính. Bạn nào mà ưa chuộng phong cách tiểu thư nhẹ nhàng thì có thể mua chiếc kẹp này về sử dụng. Mình thấy thì shop này đóng hàng rất là cẩn thận. Mình thấy phụ kiện nào cũng được bọc vào bìa nhựa và không hề có một vết trầy xước nào. Sản phẩm tiếp theo mà mình mua là một chiếc kẹp tóc hình hoa cúc, và đặc biệt hơn nữa đây là sản phẩm được đan tay. Mình thấy là đường kim mũi chỉ được làm rất là tinh tế, với giá thành rẻ như vậy và có một chiếc kẹp tóc rất là xinh, các bạn có thể tham khảo để mua và sử dụng. Mình thấy giá tiền rất là rẻ nhưng mà chiếc kẹp thì được làm rất là kỹ lưỡng, rất là chắc chắn. Các bạn có thể mua về kẹp tóc mái hoặc là búi tóc và kẹp tóc con ở phía sau đều rất là xinh. Sản phẩm cuối cùng là một chiếc dây buộc tóc đính nơ dành cho nữ. Đây là một chiếc dây buộc tóc được làm bằng voan nhẹ. Mình thấy dây buộc tóc này rất là xinh xắn, phù hợp đối với những bạn thích style nhẹ nhàng, nữ tính. Video unbox của mình đến đây là kết thúc rồi. Các bạn thích những phụ kiện nào hãy comment bên dưới cho mình biết nhé. Xin chào và hẹn gặp các bạn ở các video sau.